Cảm ơn thành tình của cô nương. Có gì đâu, một vài chung rượu nhạc, một tấm lòng thành, xin ân cần mời một người khách diễn phương. Từ cuối đường sương gió ghé vào đây đôi phút, rồi lại dâng chỉ là khách thờ đang say vùi trong gió sông. Hỏi cánh chim xa lạ, xin cho được biết cao danh. Lý Bình Lan là một kẻ giang hồ, mang mang một nỗi sầu bơ vơ. Đây là quán rượu bên hồ, đón bước chân người viễn du. Đồ vô lễ! Xin đại quan chớ nóng lòng vì chuyện nhỏ nhen. Chỉ trong ba hôm tôi sẽ đi đầu kẻ cùng nhung. Ta chỉ mong được như thế, để khỏi phải uổng công ta đã ân cần tiếp đón từ miền xa. Đây thần vương từng bao năm ngán dòng, sẽ quấy động cả trung nguyên, sẽ khuynh đảo võ lâm cho mọi người kiên mặt. Trước mặt đại quan tôi xin hứa, chỉ vài hôm nữa tôi sẽ dẹp tan quan cả một lũ điên. Ôi quan thiếu rượu thật là buồn, nghe cay đắng cả tâm hồn. Có một bọn ngông cuồng làm bẩn mắt cả nhân gian. Dạ, dạ bẩm thượng quan, yến tiệc đã sẵn sàng, xin mời lên thượng đình uống rượu tâm tình và ngâm anh trăng lên. Tôi là Đào Bội Quân, trưởng môn phái Tiêu Diêu. Phái Tiêu Diêu đã lừng danh giữa chốn giang hồ, đã thường bắt những trai tơ đem về để chung trà gối chăn như những kẻ nô hồng. Cô là sự cảm thông tốt kèm để hướng tình yêu tuyệt tình. Cho kẻ khác vì ta.
tại hạ là một thằng ngu, chỉ thích uống rượu với làng du. Đường về Nam Kinh còn xa thăm thầm, mộng ước chưa thành tay vẫn trắng tay. Gió ngựa mãn thanh xéo dài non nước, kẻ mài gươm thẹn mặt với trời mây. Tôi là kẻ chỉ có trăng và rượu, ôm nỗi buồn cô độc giữa nhân gian. Ông đang buồn, ông buồn gì? Tôi ôm nỗi buồn vong quốc, buồn quê hương tan nát, mượn men rượu liệm chôn niềm chua xót giữa cảnh điêu linh. Tôi làm kẻ đơn hành, biết bao đêm đèn khuya đôi bóng đêm tâm tàn, nghĩ thẹn thân trai ôm mộng lớn mà chưa gặp dịp dậy dùng cho toại chí bình sanh. Ông ơi ông đừng cao hơn nói đùa mà có hại cho thân, xin ông nhớ giữ gìn sinh mạng. Nghĩ tức thai kiếm báo vẫn nằm yên trong vỏ lạnh, để mặc cho đời bị lũ thất phu dìm nhận giữa phong trần. Con đại bàng mỗi lần tung cánh sóng lướt ngàn dặm gió, phải làm sao khi chỉ còn gió của khung hẹp của một vườn sương. Chí tan bồng mưu làm chuyện phi thường, nhưng một thanh kiếm siêu phàm cũng đâu dễ xô nghiêng một triều đại đã vững vàng lớn mạnh. Thưa tiểu thơ, không phải vì không làm được chuyện nghiêng trời lệch đất rồi khoanh tay để chờ ngày quen rỉ thanh gươm, sức lực tràn đầy trong cơ thể thanh xuân, phải nung thét gió mây để tề nguy cứu khổ, làm dịu bớt được một nỗi đau trong muôn ngàn đau khổ, cũng là một chút an tâm để nghi chờ đợi lúc bình đồng. Và nếu chẳng may mộng lớn tung hoành chưa đạt được, phải nằm xuống giữa đường, thì tôi cũng còn có được một nụ cười trước giờ nhắm mắt, còn hơn là phải ngồi mì than khóc cái chuyện tan thương. Nợ máu phải trả bằng máu. Thôi hãy cầm đi cô gái kiêu căng, dám lẽ kinh anh hùng thiên hạ, dám xúc phạm đến quy danh của tổng đốc thượng quan. Đây lưỡi đoạn đao đã cắm sâu vào tim người bạc mạng, cô cắt tên họ của người ta giữ đã 18 năm qua. À, vậy Quả Sơn thần nữ đây là... Rồi ngươi sẽ biết sao. Ngươi giết vũ phu nhân rồi vứt xác trên bờ biển Quang Du, còn xác vũ đại gia thì ngươi cất giấu đâu mất việc. Hắn mù một mắt và bị ta xùm sao động tiêu diêu. Nàng này cũng phải liên đới trách nhiệm và phải trả món nợ quan khiên mà người cha đã dạy qua 18 năm rồi. Đúng như lời của cô nương, nhưng làm như vậy thù oán cứ dằn dai không dứt được bao giờ, và cứ bận mãi với tư thù mà quên đại sự quốc gia. Đã là kẻ võ lâm
chuyện ân oán ngày xưa. Nếu nàng muốn trả hận thì giải quyết giữa ta với nàng, chứ con ta nàng đừng chạm đến. Cha ơi, con không hề sợ chết. Nàng cứ xuống tại đi, nếu rồi thất thế trả cờ, còn ta vẫn yên vui. Từng giọt sầu thấm lạnh kẻ cô đơn, có ai biết được sao lớp thần nữ Quả Sơn là Vũ Quyên Quyên, một thiếu nữ vừa đôi chinh, cũng nghe hồn rung động buổi ban đầu gặp gỡ ly bình lãng nữ quan do một đêm sương. Ly bình lãng, nhưng không thể được, thù mẹ cha chưa trả thì lòng không thể vương chuyển tình yêu. Xin vong hồn mẹ cha giúp con vững tinh thần mà rửa thù trả hận. Con phải trả hận cho song thân, con phải trả hận cho song thân. Vũ Quyên Quyên sứ tỳ nô để lìa xa miền Nam Hạ, khi trời thu rũ rưỡi lá vàng về đây dựng ngai vàng quý báu cho tỷ nương ngự trị đến muôn đời. Và trong những tháng năm gần gũi để thấy lòng mình như hoàng nặng khối tương tư. Tuy lặng câm nhưng sôi nổi trong lòng, từng trong chất nỗi ưu buồn rạc rào sung sướng lân lân. Khi ngồi cạnh bên tỷ nương và sao xuyên tâm hồn, khi nghe lời bi thương sư tỷ còn mang nặng mối phụ cường, và ghi nhớ mãi thiên thu phải tìm cho được kẻ thù để trả mối hận thâm sâu. Sư tỷ ơi, dầu núi mòn sông cạn, để cùng theo sư tỷ đến trọn đời, phủ phục dưới chân người nghe hồn mong chơi vơi. Ly bình lăng, ta còn mối thù chưa trả, và một đứa em thất lạc đến bây giờ vẫn chưa biết ở nơi đâu. 18 năm dài biển biệt xa nhau, lòng mãi nhớ thương, không biết ca giờ thân thế nó ra sao, chỉ lo không gặp được nhau. Khi suốt đời ta nặng mang mối hận, nhưng tại hạ đây nếu giúp dầu phải lặn lội hiểm nguy, cũng vì nghĩa nặng chẳng ngại chi. Từ đây trên khắp nẻo sông hồ, người à hãy ráng hỏi vô, đứa em có đeo sâu hồng ngọc được 18 xuân xanh. Nhưng mà tiểu muội hỏi chi vậy? Để tiểu muội nghe lòng rộn ra, như đêm nào gặp nhau trong quán làng. Do quy tu bỗng nhiên trở lạnh, em chợt buồn và chợt nhớ bâng.
Chu Tiểu Muội yêu ai, Ngô huynh sẽ nói giúp khi đôi lời cho vui vẻ cuộc đời, để giúp người đang yêu. Thôi thôi đi, em đâu có mượn mà lý ca lại tính làm mai, và làm sao mà anh em yêu, người em yêu. Quyên quyên, Ly ca ơi, lần đầu tiên trái tim người con gái chợt rũ mềm như tơ lụa tô châu. Xin ký gửi chút tâm tình đơn lẻ, rồi mai đây đôi ngã sẽ chia ly. Quyên quyên, quyên muội ơi, nếu mai đây mình ly biệt, lòng nhớ nhung hoài. Một đêm nay nhớ mãi tiếng trao lời mật ngọt, rượu nồng chưa uống đã nghe say. Mong đề thơ và xin hãy thầm tiễn đưa trong gió quyển xa màu. Xin hãy nhìn nhau trong ánh mắt thăm chờ, rồi mai đây trăng tàn cuối ngõ anh lên đường về một Quyên ơi, mối tình nào cũng kết tạo bằng nhung nhớ, bằng nỗi sầu hoằng nắng thiết tha. Anh không buồn cho số phận bôn ba, khi mộng ước giang hồ chưa rơi niềm ly xưa. Ly ca, Quyên muội, Ly ca chỉ là một kẻ khô khan tình cảm, trong cuộc đời chưa biết tới yêu đương, rồi hôm nay lòng bỗng nhiên xúc động, nỗi buồn xa tiếp lại nỗi thương gần. Ly ca ơi, cuộc đời em hoàn toàn bất hạnh, 20 năm qua chỉ có cầu sương quán lạnh. Dù dài đau thương trong suốt tuổi ca muôn phần, có những đêm em ngồi cô độc mà tưởng mình là một khối đá vô tri. Nhìn lại sau lưng bóng đêm đè nặng, hướng đến tương lai thì thầm ngổn ngang. Em nghe tâm tư mình vụn vỡ như chiếc lá cuối mùa nước non.
bỗng gặp nhau trong khoảnh khắc rồi yêu nhau. Nhưng anh là loài chim trời bay bay mãi, chỉ làm buồn cuộc gặp gỡ này thôi. Vậy thì quyên mũi hãy quên anh đi, đừng lưu luyến kẻ cầu sương quán trò. Đêm dừng bước trăng non chưa kịp xuống, sang lên đường dối giả hành trăng. Quyên mũi ơi, đó là tâm sự thiết tha, xin gửi gắm lại em đêm tông biệt. Anh không có gì cho em ngoài ra một tâm tư nghi đang xúc động tơi bời. Tên kia đừng vô lễ. Đoàn đệ đến đây từ lúc nào? Đệ đến đây lúc trăng vàng trên cao. Gió từ phương nào thổi tạt ngàn cây, lòng đệ cũng đang cơn bão tố. Ôi bão tố trào dân, suối lệ cũng trào tuôn. Ai đã gieo sầu cho đoàn đệ? Chính là tên Lý Bình Lan, đệ phải giết nó ngay. Khoan, đoàn đệ hãy dừng tay lại. Tại vì sao em lại nỡ hạ độc tâm con sát hại chàng? Sư tỷ ơi, nếu sư tỷ yêu họ hết lòng thì để xin thốt tiếng tạ từ. Quá sớm ơi, thôi đành dính biệt kể từ đây. Đoàn đệ ơi, bao năm chia sẻ vui buồn, sao nay nói ta từ. Rồi bỏ nơi này để sẽ về đâu? Sư tỷ ơi, để sẽ đi về một phía trời xa nhạt nhòa màu sương khói. Để sống âm thầm trong bóng tối quang du, và đếm từng giọt thời gian mòn mỏi liệm trong hồn. Xin sư tỷ hãy tha thứ cho đệ một lần, rồi đệ sẽ không bao giờ làm phiền sư tỷ nữa. Kỷ niệm buồn chấm dứt kể từ đây. Đệ sẽ lao mình vào muôn dặm tuyết sương, để tìm kiếm một bình yên cho cuộc sống. Trước mặt để chập chờn như một cơn ác mộng, và sau lưng còn rộn rã tiếng quyên sầu. Đoàn đệ, đừng bỏ sư tỷ ở lại đây cô độc. Đệ đi rồi sư tỷ sẽ buồn bã bơ vơ. Nhưng đệ không thể ở lại đây với một người lạ mặt. Rạng sang ngày mai người ta sẽ ra đi. Sư tỷ ơi, người ta ra đi sẽ bỏ lại nơi đây nỗi buồn trong lạnh. Sư tỷ sẽ chịu trong hút bóng hoàng hôn. Đó là lúc đệ sẽ thu mình lặng lẽ để lắng nghe từng hơi thở trái tim gan. Trời ơi, đệ không biết làm sao lựa chọn một lối thoát dễ dàng cho cả đôi bên. Xa sư tỷ thì đời đệ kể như đã chết, còn ở nơi đây thì buồn bã vô cùng. 3 năm gần gũi không xa cách 1 ngày, từng kỷ niệm sống đầy trong ký ức. Không một phút một giây nào quên được, thì đâu dễ dàng dứt bỏ một đêm nay. Ly ca, hãy cho tôi vào gặp ly ca tôi. Tiểu thơ đừng theo họ làm gì cho thêm buồn khổ. Tại sao? Tại vì họ đã yêu nhau. Trời ơi, họ đã yêu nhau mà sao lòng tôi như bão đồng. Họ đã yêu nhau mà sao trăng kia lạnh bóng, và
sương khuya như sầu đồng trắng quanh hồn. Có phải chăng tâm tư tôi đang nức nở loạn cuồng với một tấm chân tình được dưỡng nuôi qua niềm hy vọng của người con gái nhỏ. Rồi hôm nay nữa chừng gian giờ phút đầu tiên thành giây phút chia ly, người ta đã quay lưng ngoảnh mặt, tại sao mình còn nhớ để lòng đau? Chú tiểu thân, chúng ta là kẻ cùng mang chung tâm sự, trễ chuyến đò dầu dài giữa cánh sương. Tiểu thơ sầu tuyệt vọng, còn tôi suốt đời lẫn đằng kiếp cô đơn. Ông ơi, ngoài kia trắng khuy tu vàng gió lạnh, tôi không biết mình sẽ xuôi ngược về đâu. Dước rừng sâu để làm chim lẻ bằng và chiều gọi bạn bơ vơ. Ông với tôi là hai người xa lạ, sao bỗng nhiên cùng xúc động giữa đêm nay? Ánh mắt ông lung linh như hồng cam, cõi lòng tôi nát vụn tờ sương mai. Ông cúi đầu tiếc thương tình cảm cũ, tôi mong ta đi tìm kẻ đã giết vợ giết con ta. Đã 18 năm dài ta đau khổ, không phút giây nào vơi thương nhớ. Canh canh bên lòng một mối hận sâu chín tầng địa ngục, cái ở mù xa tầng cõi thiên đường. Nó ở trên mây xanh hay ở dưới hồng trần, ta cũng quyết tìm cho ra được nó để mà đòi món nợ rồi ta sẽ tìm vợ con ta. Nó đã chết rồi đêm giông bão, con ơi con hãy đến đây cho cha nhìn tan mặt. 18 năm qua quằn quại khối thương sầu. Ông là ai? Tao à, tao là Vũ Đạt, trùng đi khắp trời để tìm con. Tao đi tìm con tao khắp trời Tây Đông, bây giờ con tao chắc nó lớn lắm. Gặp tao tao nhìn chẳng có ra, nó đâu có biết tao là cha. Thì ra Vũ Đạt trung lão già điên loạn, bị ta xiềng ở chân núi Tiêu Diêu. Ta bức xiềng trở về đây để tìm vệ sát thần Cả Hận. Vệ sát thần, à đúng rồi, nó đó. Gặp được tao mày chỉ có chạy đường trời. Thù hận của tao đã 18 năm rồi, trời làm cho bạc mái đầu. Tao gặp kẻ thù rồi đừng
mong sống được con ơi. Đạt Trung, ta đã dung tha mạng sống mười mấy năm trời, giờ tận số đến đây rồi, có khôn hồn hãy trở lại chân núi Tiêu Diêu. Sư tỷ ơi, rồi đệ sẽ biết phải về đâu. Về đâu cũng được, hoặc một miền quan sơn mù xa mưa rừng gió núi, hay một vùng quạnh quẻ cô liêu mờ khói lạnh mây chiều. Đừng ở lại nơi đây thêm một phút giây nào, làm cho cõi lòng ta thêm hồn quang, rồi không thể nào dung. Là một chọn lựa dễ dàng duy nhất để cho ta được cái sự tròn đạo nghĩa. Sư tỷ ơi nào phải. Đừng thốt lời phấn biển nữa, đi, đi đi, Ni ca ơi. Sư tỷ ơi, thà rằng sư tỷ xuống gươm để kết thúc cuộc đời của đệ, chớ rời xa sư tỷ đệ nghe như còn đau đớn gấp vạn lần. Đệ muốn nhận đơn đau của Bình An để có những giọt lệ chân thành, để những sợi tóc mai vuốt ve trên má, ôi mái tóc nón mềm mà làm dịu cơn đau. Sư tỷ ơi, đây là lời khẩn cầu sau cuối, rồi đối đường dính biệt kể từ đây. Nếu để có chết rồi nơi chân trời góc biển, xin sư tỷ đừng tiếc mà nhỏ cho vài giọt lệ nhớ thương. Mịt mùng ngàn dặm sơn khê, nắng đi chiều xuống đầm đìa giọt sương. Một bầu rượu, một thanh gươm, ta đi theo gió tìm chim giang hồ. Vậy mà bọn bay đâu có biết, rồi vẫn cứ tỏa thị điềm nhiên trước cảnh mau chảy ruột mềm. Không một chút xót xa lòng, hỡi một lũ điên cuồng. À, mà ta cũng điên luôn, ta điên vì quê hương, vì thương nhớ con ta. Quê hương nát tan rồi, và con ta lạc về đâu? Tỷ đã hạ lệnh ban quyền, để nào dám không tuân. À, bọn bay đừng có ý mạnh, đừng ý sức trẻ để hiếp kẻ già. Lại còn đến đây để hội diễn tử thần, rõ thật là một đứa trẻ con không hiểu điều thiệt hơn. Còn nàng có lớn hơn ai mà dở giọng ngang tàng, vậy thì thật tâm nàng muốn chết. Còn nàng muốn gì hãy nói cho ta nghe, ta cần rửa hận sông băng. Này thanh gươm này bén nhọn lắm em, còn thanh gươm này cũng bén có quay. Nực cười thay cho đứa trẻ điên rồ, chết đến nơi rồi mà vẫn cứ hung hăng. Trời ơi, có phải chăng chú Đăng Phượng là em ruột của ta? Phương, sao hồng ngọc này của ai? Của mẹ ta lưu lại, người đã chết từ 18 năm về trước, ta chưa hề biết mặt mẹ ra sao. Phương em, bà gọi tôi là em. Làm gì có chuyện đó, tôi là một tiểu thơ quê cát, có thể nào là em gái của một nữ má đầu. Trời, Phương
giờ đau khổ, đó mới chính là sự thật. Nhưng Đan Phượng ơi, có những sự thật mà người ta không thể nào ngờ nổi, chính là những phút giây buồn tối trong hồn mặt ô buồn, chia từng nỗi nhớ niềm thương. Rồi trong giấc ngủ mộng mị cô đơn, ta đi kiếm khắp phương trời hình bóng của em. Ồ, có đứa em gái thất lạc rồi, bà tưởng ai cũng là em gái của bà sao? Ánh mắt này đây mi ngọc mài châu là ánh mắt gái trang đài, ta bỗng xót xa như cùng em ta đối diện. Nhưng tôi chẳng phải em bà mà ta vẫn nhớ thương em. Chết rồi, chết rồi. Thần nữ bà sao bà lại nở giết quyền quyền, lặng lội khắp sông hồ. Quyền quyền là một đầu tình, lòng ngọt hương yêu số kiếp tan thương. Sao ta tìm em ở nơi nào? Thần nữ ơi, vì sao bà lại giết đi quyền quyền? Ta muốn dành hạnh phúc vuông tròn cho đứa em máu thịt tình thâm. Quả sơn thần nữ, bà ác lắm. Phải, ta ác lắm. Trời ơi, ta ác để bảo vệ hạnh phúc của em ta. Ta tàn ác để đạp phiến lòng ta cho rạng vỡ tan. Giết quyền quyền ta cũng làm một cuộc quỷ mình. Ta tự giết chết một đời người con. Tại sao ông lại bàng hoàng xúc động? Ông là ai? Tôi là ai? Tôi là kẻ trong tận cùng bóng tối, đang lang thang tìm kiếm mộng bình yên. Nhưng sau lưng tôi là một cuộc sống đảo điên, đã nhấn chìm tôi vào muôn ngàn sóng biển. Ta biết nhà ngươi buồn thảm lắm, nhưng bây giờ ta bắt buộc ngươi phải tuân theo một quyền quy tối thượng. Thần nữ ơi, quyền quy ấy có thể lấp biển dời non ấy, chia dòng sông ra đôi trời bến lạ, chứ không thể nào quý diệt một tình yêu vừa kết mộng dưới trăng sương buồn bã một đêm nào. Bồi xóa tên tôi giữa chốn giang hồ, để dấu chim xưa nhạt nhòa trong sương lạnh, và từ ngày đây chấm dứt một khi tình yêu. Bà ơi, ngày mai tôi ngược đường về giang bắc, chiều giang nam trở tội bóng hoàng hôn. Đó là lúc tôi gửi hồn về chốn cũ để tìm mà kiếm trên dầm ngàn sương gió. Ông là ai mà lời tá từ buồn thảm gì, như cõi lòng tôi buồn thảm đau thương. Chú Đan Phượng, bỏ tay ra. Nhưng tôi, hai người nắm chặt tay nhau dìu dắt hai đi.
anh nhờ tôi nói lại lời vĩnh biệt. Ai có thương vong linh thì xin một lần thôi đưa tiền. Sông kiếp chim bơ vơ hồn tan theo gió mây. Ôi Lý ca anh ơi, trời xanh bài chi ngang trái, chưa nói ra yêu thương thì đời anh sao dội xuôi tay. Đành sao bình em rơi chiếc khăn bao mặt mới biết Quyên Muội là Quả Sơn thần nữ. Tại sao em lừa dối anh? Tại vì thôi anh biết hết rồi. Tại vì anh biến dạng thành ác quỷ. Tại vì anh không còn xứng đáng để yêu em. Không, Lan ơi, Quyên chỉ có một tấm lòng duy nhất, là đôi đường vĩnh biệt kể từ đây. Cô nhân ơi, dù hoàn cảnh có khắc khe làm chia ly kẻ gian nam người gian bắc, nhưng mối tình kia vẫn còn tha thiết như một bài thơ tống biệt buổi chia ly. Xin hãy để cho miên màng cô lụy riêng mình, khi biết được cuộc chia ly nhận trọn đời một hoài cảm cô đơn. Bình Lan ơi, nếu mai đi ngàn dặm có xa nhau, em riêng giữ một giấc mơ quyền diệu, đường xuôi ngược đi về dài nắng kiều. Ngắm bóng chiều xa mà nghe thương nhớ dậy niên hồn. Quyền, Quyền ơi, nếu không có quyền quy nào bắt buộc em phải xa anh, thì tại sao em vội vàng trốn chạy tình yêu? Tại vì tôi không còn yêu ông nữa. Thôi, tôi biết rõ thân phận của tôi rồi. Giờ đây tôi như một loài giả thú thì làm sao còn tìm thấy được tình người? Lý Bình Lan, tôi biết ông đang nghẹn lòng căm hận, nhưng tôi đành giấu kín một ưu tư. Ngày mai nếu còn gặp lại chú Đan Phượng, xin ông thương giùm một cô gái trốn yêu ông. Thôi bà ơi, tôi sợ lắm rồi. Ông đừng căm hận tôi mà phụ bác người ta. Nếu ông buồn đau vì tình yêu gian dở, thì người ta còn khổ đau gấp giảm muôn lần. Đường ông đi còn rác rời dòng, nếu tôi về đau khuất khi bóng tương lai, xin gửi lại chút tâm tình sao vui, lời chia ly như đứt đoạn cả can trường. Chú Đan Phượng, hãy dừng tay lại nghe ta nói. Phượng ơi, con đừng gây thêm oan nghiệt, đây là nợ của 18 năm qua. Cha đã trót mượn dài nên họ mới tới đây để đòi nợ hôm nay. Luật trời báo ứng không sai, họ đã giết cha thì con phải rửa hận, nợ của con cũng phải đòi. Họ là thân tộc của con rồi, con không phải là con ruột của ta. Vậy thì cha mẹ con đâu? Ta đã giết mẹ con trong một tối đâm tàn. Trời ơi, oan nghiệt ngập tràn. Còn lão già điên điên con thù hận lại chính là cha ruột của con. Kẻ thù đã
nhau mừng tuổi gì đây mà lễ lăng dài trên mơ. Giọt mau ta rơi 18 năm qua, giờ đã trắng da dài tóc, mặt biết mài xanh môi hồng, dốc ngọc sẽ làm cho sáng rực một phương trời. Đời một thằng điên sao môi luôn luôn nở nụ cười, phủi sạch đôi tay nở trần đã hết lòng đau miếng rồi, vào nương tựa chung âm không. Vậy giờ đây cha trở lại Kỳ Sơn, sớm chiều dưa muối kể kinh sâm hôi. Có dịp nào con đi ngang qua đó, con hãy ghé vào thăm cho cha thấy mặt cung với sầu. Ông ơi ông ở đây nối tiếp quãng đường tình còn đang dang dở, đừng quánh mặt quay lưng lìa xa kỷ niệm thuở ban đầu. Đừng làm cho sư tỷ tôi phải buồn bã âu sầu, người đã yêu ông bằng tấm chân tình tha thiết thì ông nỡ nào dứt áo ra đi. Đừng phí bỏ tình yêu không nuối tiếc, rồi trọn đời ân hận phúc chia xa. Dặm dài bóng nhạn bay qua, chia đôi bãi nắng xót xa ân tình. Đoàn đệ, em đừng nói thế, Ly Bình Lan là người yêu của Phượng Bụi. Sư tỷ đừng lừa dối đệ, để biết rõ tâm tình sư tỷ hơn ai. Thôi, đệ đừng nói gì nữa cả, sư tỷ đã quyết định rồi. Đầu cao đẹp chỉ càng làm em đau thuốc tâm tư. 18 năm dài cách trở quan sang, ngày họp mặt em vui mừng biết mấy. Xin chị hãy để cho em chọn lựa một tình yêu ngoài đổ vỡ mộng hai người. Ly ca ơi, dù chúng ta có đôi lần như giấc mơ đã